Chào anh em nhé. Sau cho anh em xem con xe dép mini. Đấy. Này xài động cơ 48V nhé, 1000W. Đây. Cho anh em xem. Đây. Giảm sóc này. Đấy, êm lắm nha. Rất là êm luôn. Đây. Này chạy đường ổ gà đồ êm lắm. Đây. Giờ mình sẽ đi test thử cho anh em xem nhé. Xem chở ba mẹ con nhà nó đi vòng vòng xem thế nào. Kia con Cotter chạy xăng với điện luôn, chưa có thời gian test. Đây để chở mẹ con nó đi một vòng xem sao.
đâu gì đi. Nhỏ cái lốc à. Anh em nha, đây nhỏ cái lốc nha. Đây, nhỏ rồi chứ. Nó đây cả loài đấy. Tí nha, tạm quay lại. Đây chủ cái lốc nha. Lên đây mực đó. Thế có gì đi. Nhau đi bố. Tay đi. Đây là anh em đang leo dốc này. Đây nhìn bằng tôi hơi dốc đứng lắm đấy. Anh em test thử cái đường đồ nghề trên nổ lắm nha. Đường của bạn kinh quá. Ôi, đi ok anh em, chả sao. Đây, đường xịn, đường này luôn tất. Không có cái sai, không có cái sai cũng có cái lợi của nó anh em ạ. Đây, cần đi sai. Đi sai cho đi mấy cái đường này là được.